2007 Honda CR-V using the Octail to lock and unlock. So we have it lock. Everything's locked. We're now going to unlock. Now testing. You want to stop? Unlock this door. Này không có mở. Unlock all doors. Mở hết rồi. Okay. Chúng tắt mấy cái. Mở máy lại. Lock all doors. If you want to stop, press OK. Nó khóa hết chân cửa rồi. Nó thế đó, nói hơi mở. Nó khóa rồi sao nó không chịu mở, mình nói vậy? Không phải unlock mới được nữa. Khóa. Rồi, unlock mình đây. Ok, unlock hết chân nè. Ok, giờ khóa lại. Lock. Bên đó nó hơi hở. Mở hồi nãy nó sợ ra mau lắm mà. Giờ nó lóc rồi. Nhưng mà cái bên đó, đây thấy nó lóc complete không? Không, được. Cái đó vậy nhìn nhăn nó đỏ đỏ à, cái nào cũng vậy đó. Nó không phải là tại cái lỗ hở mình coi dưới đây coi nó cũng hở màu đỏ nhiều nè. Nó để là passenger front door unlock hết nè. Và khóa cửa nó thành lại lock nè. Okay, so now this is off, on, một, hai, ba, passenger rear, front passenger, switch. Ốp coi. Sao Dũng thấy có 3 cái hả? 4. Cái này oi nè, cái này số mấy vậy? Passenger rear, passenger rear. Cái này là cái gì? On là cái gì? What is the switch nè? Cái đó automatic gear, cái này park. Sao xài máy vi tính nó chịu nghe lời. Driver seatbelt. Gì nó muốn coi cái seatbelt có làm việc hay không?